Lịch sử có thể tương đối nhưng cái tinh thần là phải tuyệt đối. Và sau khi xem xong Mưa Đỏ thì các nhân chứng, các bác cựu chiến binh của thành cổ Quảng Trị ra và rơi nước mắt và nói rằng là cái tinh thần của K3 Tam Đảo, tinh thần của những người lính Quảng Trị đã được thể hiện rất là rõ trong Mưa Đỏ, và chúng tôi cảm ơn Điện ảnh Quân đội đã có một bộ phim tuyệt vời như vậy. Và các bác còn nói một câu mà Huyền rơi nước mắt là nếu như các liệt sĩ của chúng tôi mà biết được rằng là quân đội có một bộ phim như thế này thì chắc là các bác sẽ vui lòng lắm, các liệt sĩ sẽ vui lòng lắm. Thì Huyền nghĩ sẽ không có cái điều gì mà có thể động viên ekip hơn bằng những cái lời nói thật là tuyệt vời và chân tình đấy của các cựu chiến binh.